Rất cảm ơn quý vị vẫn không rời màn hình của Đài Sài Gòn TV. Và trở lại với phần 2 của chương trình thì chúng tôi bắt đầu tiếp tục nói chuyện về cái BBB.org là một cái doanh nghiệp mà chúng ta có thể vào website của họ để coi những cái doanh nghiệp khác. Kính thưa quý vị, tôi vẫn nghĩ là khi mình quyết định làm một việc gì thì có cái phần mà nghiên cứu rất là quan trọng. Thì hơn ai hết, cái BBB là một cái cơ quan vô vị lợi. Người ta chỉ dựa trên cái ngân sách của những cơ quan hay là những cái cơ sở thương mại cô register vào để mà nạp đơn để mà khi mà nạp đơn vào cái được ghi danh vào accredited business, có nghĩa là nói là khi mà tôi ghi danh vào cái danh sách này thì tôi hứa với quý vị là tôi sẽ làm đúng những cái tôn chỉ hay là những cái mức căn bản về đạo đức nghề nghiệp. Thì cái BBB này sẽ có cái rating là người ta đánh giá cái công việc của mình có tốt hay không, cái sản phẩm của mình bán ra có đúng theo cái tiêu chuẩn mà mình đã trình bày với mọi người hay không. Thì khi mà cái rating là cái lượng giá đó mà nó tốt thì tôi sẽ đi tìm những cái nơi đó để tôi giao dịch. Còn nếu mà tôi thấy là ai cũng chê hết trơn, mà BBB cũng yết lên là trong cái tô súp thì có con ruồi, rồi qua tới cái dĩa xào cái có sợi tóc trong đó, những cái đó là chúng ta nên nghi ngờ, không biết cái chỗ đó có nên để mà mình tới thưởng thức những món ăn nơi đó hay không. Con xin cảm ơn cô đã hỏi về cái chương trình cái câu hỏi vừa rồi, và con cũng thắc mắc là what is the requirements for every single business first to be accredited with BBB? To be accredited, a business applies for accreditation. They give background information. We check our records, see if we already have anything about them. Are there complaints? Are they taken care of? We look at their advertising to make sure it's truthful. We check to see if there's been government action. If they meet all of our standards, and there are more, then they are accepted, and they would pay yearly accreditation fees because we check them out every year that they stay accredited. If they don't meet our standards and won't take care of it, they are revoked from accreditation. Danh sách của accredited business là cái danh sách của những cơ sở thương mại đáng tin cậy đã được BBB xác nhận rằng chúng tôi đã nghiên cứu cái background, cái quá trình của cái cơ sở thương mại này. Chúng tôi xem coi cơ sở thương mại này có bị người ta than phiền nhiều không, có dính dáng gì. When you said get involved with government action, that means they get a fine or they get a report for fraud, things like that. For example, if the Federal Trade Commission, which is a government agency, has an agreed order with the business to stop some false advertising or unfair selling practices, that's government action that we would report, and it may keep them from being accredited with BBB if it doesn't meet our standards. Okay. Okay. So you want to explain that? Yes, ma'am. Là trước khi một cái doanh nghiệp đó nó được ghi danh vào danh sách những doanh nghiệp đáng tin cậy thì phải meet cái requirements đó. Những cái điều kiện căn bản là như tôi thưa vừa qua đó, là coi trong cái quá trình làm việc của cái cơ sở này có tốt không, hay là có những cái bị khiển trách của chính quyền hay không. Cái cơ quan khiển trách của chính quyền đây gọi là Federal Trade Commission, là ủy ban mậu dịch. Khiển trách của chính quyền đó có thể là complaint hay là cái fine hay là cái gì vậy cô? Khiển trách đó có thể chẳng hạn như là cái dịch vụ không tốt, hay là nếu mà mình nói sai những cái gì mình làm. Trong cái quảng cáo, đúng rồi, tại vì mỗi cái doanh nghiệp là người ta có cái brochure, đúng không cô? Trên cái đó là viết cái gì là mình phải phục vụ cho. Đúng, mình hứa cái gì thì mình phải làm đúng như vậy. Mình không thể nói là tôi hứa tôi cung cấp cái này cái kia, tới chừng người ta ghi tên vào, cái đó không có, cái đó tôi không có trong cái danh sách những cái điều mà tôi cung ứng cho quý vị, thì cái đó sẽ bị khiển trách. Thì một khi mà đã bị government action hay là có nhiều complaint của những người tiêu dùng hay là người tiêu thụ, thì cơ quan BBB sẽ không có xác nhận được cái cơ sở thương mại này là một cơ sở thương mại đáng tin cậy. Vì vậy nếu mà chưa được vào thì họ không cho vào. Mà nếu mà lỡ được vào rồi mà làm không đúng thì họ revoke cái tên mình, họ
đẩy cái tên mình ra khỏi cái danh sách là những cơ sở thương mại đáng tin cậy. Oh, okay. My next question for you is if this, okay, let's say that I'm going to this restaurant right here, but it's not on your list yet. But I want to make a complaint about that restaurant. So can I do that too, or the restaurant has to be on your list first to be able to make a complaint with her? You can file a complaint even if we don't have information on the business yet. That's one of the ways that we'll start a record on a business, is if we get a complaint. So if you do have a problem that the restaurant won't take care of, you can go to our website, bbb.org, file a complaint, and then you would put in the information about the business that you have the problem with. Okay. And what are you going to do about that restaurant whenever you see the complaint file? Well, we take customer complaints on businesses and we ask the customer to say what the problem is and what they think is fair for the business to do about it. And then we send it to the business and we ask them to answer. We check back with the customer to see if it is resolved. Then however it comes out, if it's not answered or if it's resolved or maybe unresolved, then it becomes part of the record on the business. It becomes part of the BBB business review, and it can affect the rating from A+ to F. Oh, okay. Và kính thưa quý vị, không những là chỉ có những dịch vụ mà trên website của BBB có, mà nếu quý vị nào mà có lỡ đi vào cái nhà hàng mà mình chưa bao giờ ăn ở đó bao giờ thì mình muốn thử, nhưng mà cái review nó lại bad như vậy, bad customer service, thì quý vị vẫn có thể file complaint với BBB. Thì sau khi mà BBB nhận được cái complaint đó thì BBB có thể gọi đến cái cơ sở thương mại đó, hoặc là có thể đến cơ sở thương mại đó hỏi tại sao mà như vậy, rồi có thể gọi lại cho quý vị khán giả, những người tiêu thụ, là xem coi các kết quả cái bad review đó có được resolve chưa hả cô? Yeah. Let me make sure that I understand you correctly. There are two lists. One is accredited business and one is non-accredited business. Yeah. However, even though I went to do business with a non-accredited business and I'm not satisfied with the service, I still can file a complaint through BBB. Yes, you can file a complaint with BBB whether the business is accredited or not, whether we already have a file on them or not. So any customer complaint on any business, you can file a complaint with BBB. So the bottom line is, even though this business is not accredited business, but with the report of BBB on bad review, it still affects their business. That's the bottom line. Is it correct? Yes, we will have information on any business that we are getting complaints on. We will have information about those complaints in the BBB business review on that business, whether the business is accredited or not. Chúng tôi biết rằng có hai cái danh sách. Một là accredited business, là những cái cơ sở doanh nghiệp đó có ghi danh vào trong cái guồng máy của BBB, có nghĩa là họ phải nộp đơn, rồi bên này cứu xét xem họ có đủ tiêu chuẩn để nằm trong cái danh sách accredited business hay không. Sau khi được nhận vào nằm trong cái danh sách accredited business thì những cái cơ sở thương mại này phải đóng một cái lệ phí. You mean when they sign up with you to be on the accredited business list, they have to pay a fee? Is it an annual fee or monthly fee? It's an annual fee because every year we renew their accreditation, so they would have an accreditation fee to support our services, to accredit them, to monitor them, and offer services to the public. Thì cái danh sách của những cái cơ sở thương mại đáng tin cậy đó, sau khi đã vượt qua tất cả những cái thử thách, đáp ứng được cái nhu cầu tối thiểu để được đáng tin cậy, thì những cái cơ sở thương mại này sẽ đóng một cái niên phí, nghĩa là cái tiền lệ phí hàng năm. Tôi hỏi lý do là lệ phí đó là hàng năm hay là hàng tháng, thì bà cấp cô có trả lời rằng lệ phí sẽ là annual fee. Lý do vì mỗi một năm đó không phải là mình được vào cái danh sách accredited business rồi là mình ngủ yên trên đó, là mình sẽ nằm hoài trên cái danh sách đó như vậy, Phải update mà người ta phải
cứu xét là coi năm ngoái thì tốt đó, năm nay có còn tốt như vậy không? Nếu còn tốt, nếu mà lỡ cái doanh nghiệp đó mà năm ngoái it's like a very bad business, but this year they improved themselves to make them look like, to make them good. they will recertify. Yes, That's the point of it. a business that has a very poor rating must take steps to fix the problem, maybe To improve answer themselves. customer complaints. Then if the rating is improved to a B or better, then they can apply for accreditation. But they must take steps to have a good rating before they can even apply for accreditation. Oh, is there any second chance about that business, or like okay, let's say that they have a poor business this year, but they improve themselves to make themselves better next year? Like, yeah. Let me stop you. There is no big room than improvement room, correct? So it's not the end of the world if they had a bad rating last year. They can show that they are improving their service and they can take them in, right? The BBB rating is based on a 3-year record. So if during that time there were problems, but then they've been corrected, then the rating could change based on the facts in the file. It depends what the problem is and what they've done to correct it, but the rating changes based on the facts in the file. Oh, okay. So they have 3 years to do that. They have 3 years to improve themselves. It depends on the problem. They might be able to improve themselves in 1 week if it's just some unanswered complaints. But if it's false advertising and they won't correct it, they finally do, that probably would bring their rating down for a little while because it was such a big problem that wasn't corrected for some time. So each record is a little bit different, but when we're giving the rating, it's based on what's happened in the last 3 years, and it just keeps rolling forward from now 3 years back. So in other words, the worst look back period will be 3 years look back. Yes. Oh, okay. Yeah. Cái hồ sơ có thể giữ được trong 3 năm, và trong 3 năm đó nếu mà một cái doanh nghiệp mà poor thì có thể cải thiện hơn trong vòng 3 năm đó để cho những người tiêu thụ có thể theo dõi từ poor mà người ta lên good để coi cái how big they improve themselves. Quý vị đã theo dõi chương trình này của chúng tôi ngày hôm nay, và xin hẹn gặp lại quý vị vào những chương trình lần sau của Đài Sài Gòn TV. Và nếu quý vị nào muốn biết thêm về các chương trình BBB như thế nào, xin quý vị hãy đón xem chương trình An sinh xã hội của bạn với cô Angie Hồ Quang vào giờ này vào tuần sau. Kính thưa quý vị, cảm ơn quý vị rất là nhiều. Dạ, như là Andy đã hứa thì chúng tôi sẽ trở lại tuần sau để tiếp tục hỏi thêm những cái câu hỏi liên quan đến vấn đề Better Business Bureau, dịch ra là tổ chức kinh doanh đáng tin cậy, mà tôi biết là trong cộng đồng người Việt chúng ta là người tiêu thụ, chúng ta là người doanh nhân, thì chúng ta đều muốn biết coi cái BBB này như thế nào. Xin kính chào quý vị. Thank you very much. Thank you.